Tết ơi Tết à, có cô xuân sắp sang ghé nhà, đào mai đang chơi ngoài sân. Đêm 30 gặp nhau đây nhé. Tết ơi Tết à, bánh chưng xanh gói trong bếp nhà, bà anh đang đun mùi thơm, hẹn em qua ngồi chung một hôm. Tết ơi Tết à, đón tin vui khắp nơi hối hả, gần xa nôn nức hẹn nhau, sự sang cho ông công ông táo. Tết ơi Tết à, đón em đi sắm thêm mứt trà, mẹ em đang chơi chợ hoa, nhờ anh sang bày mâm cùng nha. Hay là mình cứ thế dòng chơi tới khi đón giao thừa bên nhà anh ngồi. Em chỉ sợ ba má em la, thế nên hẹn anh du xuân đến bên nhau thì thầm. Tết ơi Tết à, pháo hoa vang khắp nơi chúc mừng mùa xuân năm nay bình an, nhà ta ăn nên làm ra sung túc.